Kính chào quý vị và các bạn. Đứng cạnh tôi đây, đặt cạnh tôi đây là chiếc máy đính gá dầm H BZJ 2000 Plus S1. Và đây là một thiết bị chuyên dụng cho lĩnh vực sản xuất kết cấu thép. Và hôm nay tôi sẽ review các cái tính năng đặc biệt của máy này cho mọi người thấy. Xin mời. BZJ 2000 Plus S1 là một chiếc máy đính gá tự động hoàn toàn do Wellcom và Bruco nghiên cứu sản xuất. Đây là một chiếc máy mà chúng tôi đã cải tiến rất nhiều về tính năng điều khiển cũng như là bộ phận cơ khí của máy. Và đầu tiên tôi sẽ cho mọi người xem được cái bộ điều khiển. Trên tay tôi là bộ điều khiển thông minh của máy gá đính. Mọi người có thể thấy là nó rất nhỏ gọn và dễ sử dụng. Ở trên bộ điều khiển này chúng tôi đã tích hợp tất cả các chương trình gá đính và các thao tác phụ tự động một cách hoàn toàn để giảm thiểu tối đa được các cái thao tác cho nhân công. Ở đây là các cái thao tác ví dụ như là mở cánh, ra mỏ vào mỏ vân vân, nâng định tâm hạ, nâng hạ cái ben nén, bật bơm dầu vân vân. Còn đây là các cái chế độ hàn và chế độ đính của máy, tất cả đã được cài đặt sẵn. Các cái chương trình đính gá trong đây chúng ta có thể điều khiển được chất lượng mối đính theo ý thích, theo yêu cầu của chủ đầu tư hoặc là theo cái yêu cầu sản xuất của mình. Tiếp theo tôi sẽ giới thiệu với mọi người về kết cấu cơ khí cải tiến của máy. Đầu tiên là cơ cấu ra vào mỏ và ben nén tự động. Mọi người có thể thấy ở đây chúng tôi đã thay đổi kết cấu cơ khí sao cho cái bộ phận gá đính và cái ben nén này nó thẳng một trục với nhau. Ở các cái máy gá đính cũ thì hai bộ phận cơ cấu này thường cách nhau một tầm khoảng 30 đến 50 cm. Và điều này làm cho cái chất lượng mối đính ở đầu này nó sẽ không được đẹp và thường xuyên bị hở giữa bụng và cánh. Mối hở thường có những trường hợp mà do chất lượng phôi đầu vào mối hở lên tới 1 ly và ảnh hưởng rất nhiều chất lượng mối đính cũng như là chất lượng mối hàn sau này. Mọi người có thể thấy cái cơ cấu bánh xe dẫn hướng này đã thay cho cơ cấu con trượt của các loại máy gá cũ. Điều này giúp cho cái việc nâng lên hạ xuống của ben nén nó dễ dàng và trơn hơn. Cũng giảm thiểu các cái sai số sau thời gian dài làm việc, bởi các cái cơ cấu thanh trượt cũ là sau khoảng 2 đến 3 năm làm việc nó rất dễ bị rơ và tạo ra nhiều các cái sai lệch trong quá trình gá đính. Tiếp theo, một cải tiến khác của Bruco đó là việc mà chúng tôi đã thay đổi cái bộ phận, chính xác hơn là bổ sung các cái bộ phận ben nén bụng và cánh. Ở đây mọi người có thể thấy là chúng tôi đã sử dụng tới 4 con lân cặp cánh và 8 con lân cặp bụng. Đó. Trong những trường hợp mà cái dầm có chiều dài, có kích thước bụng mà nhỏ hơn 200 mm, chúng ta sẽ tháo 4 con lân ở phía trên này ra và để gá đính được những cái dầm có kích thước bé như vậy. Còn đối với những cái dầm lớn hơn, chúng ta lại lắp thêm những con lân này vào và cùng với cả những 2 con lân ở trên chúng ta sẽ gá được những cái dầm có chiều cao tối đa lên tới 2 m. Và kích thước làm việc cho phép của máy gá đính BZJ 2000 Plus là từ 160 đến 2000 mm chiều cao bụng. Tuy có khả năng làm việc có với giải sản phẩm rộng như vậy nhưng cái kích thước lắp đặt của BZJ 2000 Plus S1 là khá nhỏ gọn, bởi vì chúng tôi đã cải tiến ở cái việc đưa bộ động cơ chính của máy đưa vào trong gầm máy. Bởi vì động cơ này thường rất ít khi hỏng và có bộ độ bền rất là cao, cho nên là cái việc mà để động cơ ra ngoài để sửa chữa gần như là không quá cần thiết. Do đó chúng tôi đã đưa vào trong gầm máy như thế này, làm cho kích thước lắp đặt của máy nó trở nên nhỏ gọn và tiết kiệm diện tích nhà xưởng cũng như là thuận tiện cho việc đi lại. Đối với những máy gá đính cũ thì việc mà khi mà sai số của phôi đầu vào là một cái rất khó xử lý, khi mà phôi cắt thường là bị dương hoặc bị âm. Các cái bản cánh này thường bị dương hoặc bị âm, hoặc là những cái chỗ chúng ta nối cánh hoặc nối bụng. Những cái trường hợp như thế thì khi mà gá đính xong gần như đến 90% là sẽ bị sai lỗi về kích thước và sẽ gây khó khăn hơn trong cái khâu hàn tổ hợp về sau. Ở cái máy gá đính BZJ 2000 Plus S1 này chúng tôi đã cải tiến bằng cách con lăn kẹp cánh và kẹp bụng sẽ liên tục ra vào và thay đổi để điều chỉnh khi mà cái phôi này bị thay đổi về kích thước bụng hoặc cánh. Điều đó làm giảm thiểu tối đa được cái sai số khi gá đính. Đặc biệt là trong trường hợp mà khi cánh này nó bị dương thì sẽ không bị kẹt dầm như ở các cái máy gá cũ. Đối với máy BZJ 2000 Plus S1, toàn bộ các cái mối đính gá ở đây mọi người có thể thấy là chúng ta hoàn toàn có thể điều khiển được và nhập sẵn chương trình ngay từ trước khi máy chạy. Chiều rộng của mối đính và khoảng cách giữa các mối đính chúng ta có thể cài đặt được theo yêu cầu của chủ đầu tư hoặc theo yêu cầu sản xuất của chính người vận hành. Ngoài ra mọi người có thể thấy mối đính là có chất lượng rất là cao hơn so với cả các cái máy gá đính thông thường. Mối lõm và bề mặt mối đính rất là đẹp. Điều này giúp cho cái việc mà chúng ta hàn tổ hợp về sau, giai đoạn hàn tổ hợp về sau sẽ giảm được tối đa cái khuyết tật và chất lượng bề mặt. Để làm được cái điều này, chất lượng mối đính cao như này, đó là chúng tôi đã sử dụng hai nguồn hàn
tự động Medmix. Đây là nguồn hàn mà dành cho robot, nhưng chúng tôi đã cải tiến và kết hợp để sử dụng cho máy gá đính tự động này. Với hai nguồn hàn này có tính năng là tự điều chỉnh tốc độ giao dây và ổn định hồ quang, ổn định chiều dài hồ quang. Vì thế nên mối hàn rất là đẹp và giảm thiểu tối đa cái bắn tóe. Đây là nguồn gá đính Medmix. Chúng tôi sử dụng nguồn Adsen 500 CM500 Plus, được phát minh bởi hãng Emerson của Mỹ và phát triển bởi Medmix Trung Quốc. Đây là nguồn hàn mà sử dụng công nghệ Full Digital và sử dụng cho robot. Chúng tôi đã cải tiến để đưa lên máy gá đính như mọi người đã thấy. Nguồn hàn này có tính năng lưu các chương trình tự động lưu các chương trình, khoảng hơn 50 data chương trình, hàn ở hơn 50 data chương trình. Có khả năng tự điều chỉnh chiều dài, tự điều chỉnh tốc độ giao dây và ổn định chiều dài hồ quang, giúp cho cái mối hàn luôn sáng đẹp như mọi người vừa nhìn thấy. Ngoài ra nguồn hàn này cho phép dao động điện áp đầu vào lên tới cộng trừ 25%. Điều này giúp cho khi xưởng của chúng ta có một chút vấn đề về điện áp, máy vẫn có thể hoạt động ổn định bình thường. Tất cả các linh kiện điện tử và điều khiển ở đây chúng tôi đều sử dụng các linh kiện xuất xứ từ Hàn Quốc hoặc Nhật Bản. Như mọi người thấy trên tay tôi là bộ điều khiển của KN của Nhật, biến tần là của Yaskawa, và còn các linh kiện khác là xuất xứ từ Ongon hoặc là LS của Hàn Quốc. Đặc biệt máy có chức năng mà giám sát người dùng, tổng hợp báo cáo và đánh giá năng lực của người vận hành trực tiếp. Cùng với đó là khả năng mà kết nối Internet để phản hồi lại trung tâm quản lý, giúp cho người quản lý có thể là dễ dàng được theo dõi được cái khả năng vận hành của máy trong ngày, cũng như là trong các cái quãng thời gian định kỳ khác, hàng tuần, hàng tháng. Qua đó có thể dễ dàng trong cái việc mà quản lý nhân công, cũng như là tính giờ lao động, tính lương, vân vân. Với tất cả những đặc điểm như tôi đã vừa mới nêu trên, thì máy BZG 2000 Plus N1 là một thiết bị mà mang lại giá trị kinh tế cao, năng suất lớn, giảm thiểu được rất nhiều thao tác phụ cũng như là chi phí quản lý cho người vận hành.